Hello and welcome to another video. Và chào mừng các bạn một video khác của John này nha. So in this video, I'll be doing the test practice, which is the last part of Unit 13, Urban Jungle. So this is the book Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced by Pauline Kaelin. Well, basically, this is the last part of that Unit 13, Urban Jungle. Ở video này mình sẽ làm cái phần test practice, tức là cái phần cuối cùng của bài số 13, Urban Jungle. Cái gọi là cái rừng rú đô thị, Urban Jungle. Và cuốn sách này là cuốn sách Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced, từ vựng cho IELTS nâng cao. Và đây tác giả là cô Pauline Kaelin. So here we have a listening section 1. You might ask me why this is an advanced book. Why do they have to give a listening section 1? Well, the answer is simple. Even though section 1 might be easy, but a lot of people, they make unnecessary mistakes. For example, whether the word they put in there has an S or without an S. How is that word spelled out? They do not know. If your pronunciation is bad, you will be more likely to fail the listening section 1, because section 1 is to test your basic vocabulary, good pronunciation or not, whether you have a good pronunciation or not. So that's why we still need to do it well from the section 1 listening, okay? Các bạn sẽ hỏi là tại sao là cái cuốn Advanced này mà đến bài 13 mình lại cho một cái listening section 1? Well, section 1 thì tưởng như là dễ, nhưng mà nó là cái chỗ để mà nó test cái khả năng phát âm đúng những cái từ mà nghe rất na ná nhau, đánh vần cho đúng cái từ đó, viết có S hay không. Cho nên là đôi khi mình cảm thấy có rất nhiều bạn họ bị mất điểm những cái lỗi rất là vớ vẩn, không có đáng phạm phải ở section 1 này. Cho nên là đây là mình vẫn phải luyện cái này. So we still need to do section 1 now. They say complete the notes below with no more than one word and or number. Các bạn phải hoàn thành cái ghi chú dưới đây với không quá một từ và hoặc một con số. Tức là có thể là một từ, có thể là một con số, hoặc có thể trường hợp 3 là một từ và một con số. So basically there are three cases here. You can put one word, you can put a number, or you can put like a word and a number. Okay. Test it. Listen carefully to the words to see if you need to write a plural. Check your answers at the end. Should any of them have an S at the end? Đương nhiên là các bạn phải nghe cẩn thận những cái từ này để mà biết được là nếu mà các bạn có cần phải viết cái dạng số nhiều hay không. Hãy kiểm tra cái câu trả lời ở khúc cuối. Liệu là có bất kỳ cái câu nào nó có cái S ở cuối hay không? Bất kỳ cái từ nào có số nhiều S ở dưới không? Well, basically, section 1 you might think is easy, but no, a lot of candidates, they got 0 mark for some of the questions here because they were careless. Now, new accommodation. Need to find accommodation close to children's hospital. Cần tìm một cái nơi ăn trống ở gần cái bệnh viện của trẻ nhỏ. Basically, I will just go through the audio script and I'll explain why, okay? Mình sẽ đi qua cái phần audio script ở cuối sách và mình sẽ giải thích tại sao câu trả lời là chọn cái này cái kia. Alright, and I'll also translate for my Vietnamese audience too. Mình cũng sẽ dịch nghĩa tiếng Việt cho các bạn. Now, track 27. You will hear a conversation between an estate agent and a woman who is looking for accommodation. Các bạn sẽ nghe một cuộc đàm thoại giữa một cái người gọi là môi giới nhà đất và một người phụ nữ mà người này đang tìm kiếm nơi ăn trốn ở. First, you will have some time to look at question 1 to 4. You will see that there's an example that has been done for you. On this occasion only, the conversation relating to this will be played first. Các bạn sẽ thấy một cái ví dụ mà nó được làm cho các bạn luôn. Làm một ví dụ thôi. Trong cái dịp này thôi nha, thì là cái cuộc đàm thoại này nó liên quan đến cái điều này, nó sẽ được bật băng lên trước. Nhưng mà cứ nhớ là từ năm 2020 trở về sau thì là cái cấu trúc đề thi IELTS nó có thay đổi.
Cho nên là listening nó sẽ bỏ cái vụ mà câu trả lời mẫu nha các bạn. Và nó sẽ bấm một phát là nó đi thẳng luôn á, thẳng tắp, không hề có dừng lại nha. So basically from 2020, the structure of the IELTS listening part 1, there will be some changes. First, they will not call it part 1, they will call it section 1. As I remember right, người ta sẽ không gọi là part mà gọi là section nha các bạn. And the second thing is that there will be no examples like this. No more example like this. Hello, I wonder if you could help me. I'm moving to Liverpool next month, and I've got a job at a children's hospital, so I need to find an accommodation near there. Xin chào, tôi tự hỏi nếu mà anh chị có thể giúp tôi. Tôi đang chuyển nhà đến Liverpool vào tháng sau và tôi đã có một công việc ở cái bệnh viện cho trẻ em, cho nên tôi cần tìm một nơi ăn trốn ở gần đó. Yes, of course. Đương nhiên rồi. So this is a man, người đàn ông nha. A woman is looking for accommodation close to hospital, so hospital has been written in a space. Đương nhiên là người phụ nữ tìm cái nơi ăn trốn ở gần với cái bệnh viện, cho nên các bạn phải điền vào cái chữ hospital, mà cái này là cái example thôi. Now, we shall begin. You should answer the questions as you listen because you will not hear the recording a second time. Được nghe đúng một lần nha các bạn, bao giờ mà nghe được lần hai ở IELTS đâu. Listen carefully and answer question 1 to 4. Just a moment, I'm gonna get like this one. My throat is not very good. Basically for 2020, the IELTS listening part 1, they will go all the way from number 1 to number 10. So they will not split like 1 to 4 and 5 to 6 or 6 to 10 something. They will not split, okay? Now they will not split like this. Từ năm 2020 thì là cái cấu trúc đề listening part 1 nó sẽ không có chia ra từ câu 1, câu 4 xong rồi câu 5, câu 10 hay gì đâu. Nó sẽ đi liền từ 1 đến 10 luôn nha các bạn. But here it's a bit different. Hello, I wonder if you could help me. I'm moving to Liverpool next month and I've got a job at a children's hospital, so I need to find accommodation near there. Yes, of course. Now, the hospital you are talking about has some very nice suburbs nearby. The first one I would recommend you look at is called Broad Green. Vâng, đương nhiên rồi. Bây giờ cái bệnh viện mà chị đang nói về nó thì nó có nhiều cái khu vực ngoại ô rất là đẹp đẽ ở gần đó. Cái khu vực đầu tiên tôi sẽ đề nghị chị nhìn vào đó chính là nó được gọi là Broad Green. Right. Can you tell me a bit about the area itself? I have a car, but I'm not a confident driver, and I would rather use other forms of transport as much as I can. Rồi, ổn rồi. Ok. Anh có thể nói cho tôi biết về cái khu vực đó không? Bản thân khu vực đó không? Tôi có một cái xe hơi nhưng mà tôi không phải là một người lái xe tự tin đâu. Và tôi thà sử dụng những cái dạng mà đi lại khác. Càng nhiều càng tốt. Well, this area has a very good bus service and a train service as well. So it's really convenient as far as that's concerned. Well, khu vực này có cái dịch vụ xe bus rất tốt và cái dịch vụ xe lửa cũng rất tốt luôn. Cho nên nó rất là tiện lợi, miễn sao mà khi mà nói về cái vấn đề đó. So basically, this one provides information about question number 1. Advantages. It has several types of transport. Cái ích lợi của khu vực này là nó có nhiều loại phương tiện đi lại. Transport, okay? Good. I'd like to use public transport when I can. Now, I come from London, and parking can be a real problem there. Is that the same here? Tốt. Tôi mong muốn được sử dụng phương tiện đi lại công cộng khi mà tôi có thể. Nào, bây giờ thì tôi đến từ London và cái chuyện đậu xe có thể là một vấn đề rất là thực tế ở đó luôn á.
Liệu ở đây có y chang vậy không? Well, my sister lives in London and she has to pay for parking in her own street. You'll be glad to hear we don't have that problem here. Yeah, chị em gái tôi sống ở London và cổ phải trả tiền cho cái chuyện mà đậu xe ở chính cái con đường của cổ đang ở luôn. Chị sẽ rất là vui khi nghe rằng chúng ta sẽ không có cái vấn đề này ở đây. So basically this one provides information about number 2. No need to pay for parking. Không cần phải trả tiền cho cái chuyện đậu xe ở đây. No need to pay for parking. That's great. I'm hoping the cost of living here will be a lot less than in London. What are the rents like? We pay over £200 a week on average. And that's in a cheaper area of London. Nghe tuyệt vời nhỉ? Tôi hy vọng cái giá cả sinh hoạt ở đây nó sẽ rẻ hơn nhiều so với London. Tiền thuê nhà là như thế nào vậy? Chúng tôi phải trả hơn 200 bảng một tuần về trung bình luôn á. Và đó là cái khu vực mà rẻ hơn nhất ở London đó nha. Cái khu vực mà rẻ hơn, cái khu vực mà có giá rẻ hơn ở London đó nha. Well, you'll be glad to know the average weekly rent here is around £120. So, you'll be saving around half of what you have been paying. Wow, thì chị cũng sẽ rất là vui để biết được rằng là cái tiền thuê nhà hàng tuần trung bình ở đây thì khoảng 120 bảng. Vì vậy, chị cũng sẽ tiết kiệm được khoảng một nửa cái mà chị đang phải trả bây giờ. So, this one provides information about question 3. Average rent 120 per week. You can put like pound symbol and then 120 a week. Or 120 is also fine. Các bạn hãy điền vào cái chữ này. Tiền rent trung bình, tiền thuê nhà trung bình là 120 một tuần, hoặc là 120 xong cái dấu bảng ở đây. Cái ký hiệu chữ bảng ở đây cũng được, hoặc là 120 cũng được. Một tuần. Disadvantages. Nào. That's great. There has to be some downside to it. It's sounding too good to be true. I'll bet there's a lot of crime in the area or something. Nghe tuyệt nhỉ? Kiểu gì cũng phải có một số cái điểm bất lợi cho nó thôi. Nó nghe có vẻ quá tốt, nghe có vẻ quá ổn để mà nó là một cái sự mà chính xác. Giống như là nó nghe nó quá ổn. Nghe nó hơi bị đáng ngạc nhiên á, quá ổn đó. Too good to be true. Quá ổn để trở thành một cái gì đó mà nghe hợp lý. Tôi dám cá là ở đó có rất là nhiều tội phạm ở trong khu vực đó, hay là cái gì giống như thế. Not at all. Though some people do find they have to travel a bit to get the groceries. The area could do with a few more shops. Could do with a few more shops means like they lack the shops. Cái cấu trúc mà khu vực này có thể làm với một vài cái shop hơn. Could do with a few more shops, tức là nó có ít shop quá, có thêm vài shop nữa thì tốt hơn. Không có đâu. Mặc dù một số người thì thấy rằng là họ phải đi lại hơi bị nhiều chút xíu để mà đi mua sắm đồ groceries, mua sắm đồ các thứ. Okay, so here he's using a bit here. But in fact, the man means that they have to travel quite a lot to get the grocery. This is a very typical British way. They always say the opposite thing, you know. Cái chỗ này người ta dùng cái chữ a bit, nhưng mà cái ý của người đàn ông này tức là rất nhiều đấy, a lot á. Cái kiểu nói của người Anh á, đó là người ta hay nói ngược. Giống như là câu này là một số người thấy họ phải đi chút xíu để mà đi mua sắm đồ đạc, mà thực sự cái ý của họ là rất nhiều. Cái kiểu nói ngược này rất là phổ biến người Anh luôn các bạn. Và chỗ này nó nói là cái khu vực này có thêm một vài shop thì tốt hơn. Wow, that doesn't sound too bad. Nghe có vẻ không tệ lắm nhỉ?
So this one provide information about question number 4. Not many local shops with S, okay? Không có nhiều cái shop ở địa phương, không có nhiều cửa hàng ở địa phương. Why is it shops with S? Because you see here many. So indicate that you have to put plural form of shop here. Có chỗ này có chữ many là nhiều nè, cho nên chỗ này phải shop có S nha. Now, area 2, West Derby. Derby or Derby, yeah. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10. So like I said, from 2020, you will not have this luxury. You will not have time to look at these questions 5 to 10. Because from 2020, the listening part 1, they will go all the way from question number 1 to number 10. Nhớ mình nói nha, từ năm 2020 là người ta sẽ không có cái chuyện mà tách ra là từ câu 5, câu 10, cái gì nhỏ nhỏ như vậy đâu. Cho nên các bạn sẽ không có thời gian để nhìn vào từng phần nhỏ như vậy đâu nha. Nó sẽ đi từ câu 1, câu 10 luôn. Cho nên ngay lúc đầu là các bạn phải nhìn cả bài. Now, listen carefully and answer question 5 to 10. So, is there any other area I should look at as well? Vậy thì có bất kỳ cái khu vực nào khác mà tôi nên xem xét không? Yes, I would recommend West Derby. It will be closer to work for you. Có đấy, tôi sẽ đề nghị cái khu vực West Derby, phía tây của Derby. Nó sẽ gần hơn với nơi làm việc đối với chị. That sounds good, nghe ổn nhỉ? Yes, and if you have children, it also has very good schools. Schools. Đúng vậy, và nếu mà chị có con nhỏ thì nó có một số cái trường rất là tốt. So this is question number 5. They have good schools with S, okay? Các bạn bắt buộc phải đi chữ school, cái trường học schools có S ở đây nha các bạn. Advantages. Okay. That is not an issue for me. I live on my own, so I'm only looking for cheap single accommodation, something like a flat. Đó không phải là vấn đề với tôi. Tôi sống một mình. I live on my own. So she live alone, you know. So ta sống một mình. Cho nên tôi chỉ có tìm những cái nơi ăn trốn ở mà dành cho người độc thân và rẻ tiền mà thôi. Một cái gì đó giống như một căn hộ đó. That may be a problem here. Then, because this area has mostly larger houses, you would probably be able to share one with other people who want to rent though. Đó có thể là một vấn đề ở đây. Bởi vì cái khu vực này phần đông là nó có những nhà to lớn, những nhà bự như nè, những nhà to hơn không à. Chị kiểu gì thì cũng có thể mà chia sẻ nhà với một trong những cái người mà muốn thuê nhà. Dù gì thì như vậy. No, I'm only interested in flats at the moment, so I may be disappointed there. Không, tôi chỉ có hứng thú về căn hộ ở thời điểm này thôi, cho nên tôi có thể sẽ bị thất vọng ở đây này. Yes, it's a lovely, quiet area, but the accommodation can be on the expensive side. On the expensive side means they are expensive. Cái cấu trúc mà on the cái gì đó side, tức là nó nằm ở cái phía, nhưng mà nơi ăn trốn ở có thể nó hơi nằm về phía mắc tiền hơn, tức là nó mắc tiền. Nó là một cái khu vực mà vừa yên tĩnh và dễ thương, những khu vực yên tĩnh, dễ thương, đáng yêu, nhưng mà cái nơi ăn trốn ở có thể hơi bị mắc tiền. So this one is the number 6 and 7. Unlikely to find a flat in the area. Ít có tiềm năng kiếm được một cái căn hộ flat trong khu vực đó. Thì cái chỗ này flat mà các bạn nào quất vô flat có S là không điểm nha. Tại vì đương nhiên có chữ A nè, số ít nè. So here if you put flat with S, you get a 0 mark, okay? Because here you see A, so you must put a singular form flat without S, okay? And number 7, maybe too expensive. Có thể nó hơi bị mắc tiền quá. Now, contact.
Well, I think I would still like to have a look at both areas. Well, tôi nghĩ là tôi vẫn muốn là have a look, tôi vẫn muốn mà gọi là đi thăm viếng cả hai khu vực đó. We actually have an office in West Derby, and the guy who works there is a really good friend of mine. He'll be a great help. Chúng tôi thực ra có một cái văn phòng ở West Derby, và cái anh chàng mà làm việc đó là một cái anh bạn rất là tốt của tôi. Ảnh sẽ giúp rất là nhiều. He will be a great help. Anh ta sẽ là một sự trợ giúp rất là tốt. Can you give me his contact details? Anh cho tôi cái chi tiết liên lạc của anh được không? Yes, his name is John Godfrey. That's Godfrey. So this one you just have to put his name in there. Godfrey. Chỗ này các bạn chỉ phải điền cho đúng cái tên đó thôi. Right, I've got that. And what's the best telephone number to reach him on? Right, okay, tôi viết được rồi, okay. Tôi viết được rồi, okay. Vậy thì cái số điện thoại tốt nhất để mà gọi được cho ảnh là số nào vậy? Well, I'll give you his mobile number. It's 0742 666 3951. Well, tôi sẽ cho chị cái số điện thoại di động của ảnh. This blah blah blah. Đó, cái số này nó có chữ 666, tức là 3 số 6 nha mấy bạn. So here you have to write 666 here for 666, okay? So be careful with this telephone number too. Great. Is there a good time to call him? I'm here for a whole week until next Wednesday. Oh, tuyệt vời. Liệu tôi nên gọi anh ta vào cái thời điểm nào là tốt nhất? Tôi ở đây nguyên một tuần luôn cho đến ngày thứ Tư tuần sau. I'm sure he'll be able to see you on Saturday. He's away from tomorrow until Friday though. Tôi chắc chắn là anh ta sẽ có thể gặp chị được vào ngày thứ Bảy. Ảnh đang đi mất, ảnh đang không ở đây từ ngày mai cho đến ngày thứ Sáu. Dù gì là ảnh không có ở đây từ ngày mai đến thứ Sáu, tức là thứ Bảy gặp được. That should be fine. I'll give him a call. Thanks for all your help. Sẽ ổn thôi, tôi sẽ gọi cho ảnh. Cảm ơn anh vì tất cả những sự trợ giúp này. So basically, number 10, arrange appointment for Saturday. Phải sắp xếp cái cuộc hẹn cho ngày thứ Bảy. Saturday. Alright, that's it. Not much to talk about here. I mean, just be careful with the plural or not plural. The spelling of the, how can I say, common words, okay? Because sometimes task 1, they will give you like extremely common words, but they sound very much the same to each other. And you have to look at the context to know which word to put. And if you don't, you get a 0. Cái task 1 đôi khi nó cho bạn những cái từ mà nhiều khi nghe nó rất là na ná nhau, nhưng mà nó tùy vào cái ngữ cảnh mấy bạn mới biết điền vào cái từ gì mới phù hợp. Nhưng mà nếu mà các bạn không biết được cái điều đó là điền gì sai là không điểm đáng chịu. Okay, that's it. Please like, share this video with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button to get notified of my video uploads, okay? You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube và cái nút cái chuông trên cạnh cái đăng ký kênh đó, để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể follow theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye.